Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món tráng miệng cực kỳ ngon luôn nè. Thanh mát, thơm phức luôn, giòn sực sực, kết hợp với nước cốt dừa béo béo nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Mình dùng gói cà phê hòa tan. Đây là cà phê đen á, cà phê nét này thì nó sẽ không có đắng bằng cái cà phê Việt. Các bạn cho nước sôi vô mình pha ha. Gói nhỏ thôi, pha để chút mình lấy cái nước cốt cà phê á. Rồi mình thêm nước vô cho đủ 200ml. Bên đây là mình có một cái gói rau câu giòn nè. Mình dùng cái hiệu này thì các bạn dùng hiệu nào cũng được. Gói này là 25g á. Một túi sữa tươi 220ml không đường. Bên đây là 200ml nước lá dứa xay nè. 200g đường. 500ml nước cốt dừa. Nước cốt này là mình để tủ lạnh á, nên thấy nó hơi đông chút. Cắt cái gói rau câu ha. Bây giờ mình sẽ hòa tan cái phần rau câu này. Rau câu giòn hiệu này thì mình thấy nó có độ giòn và dai, ăn nó ngon. Cho đường vô, các bạn sẽ chừa lại khoảng 1 muỗng canh, chút nữa mình cho vào cái cà phê. Rồi mình sẽ thêm vào đây 800ml nước để hòa tan cái bột rau câu. Thì một chút nữa mình sẽ lường, mình tổng cộng lại cho các bạn xem. Khuấy đều lên ha, cho rau câu của mình nó hòa tan. Rồi có thời gian thì các bạn cứ để yên khoảng 10 phút đi, cho rau câu nó nghỉ, nó nở ra. Bắt cái nước cốt dừa lên trên bếp mình làm nóng cho nó tan ra. Tại vì nước cốt này mình dùng nước cốt ép, pha thêm nước á, để tủ lạnh thì dùng được lâu. Cái nồi này mình dùng 200ml cà phê đen. Nồi này thì mình dùng 200ml nước lá dứa xay. Rồi cái phần đường hồi nãy nè, cho vào cà phê. Bắt cái nồi rau câu lên trên bếp, các bạn sẽ khuấy nha. Mới thì mình cứ khuấy chút xíu, mình để lửa lớn đi cho nó sôi lên. Rau câu sôi rồi nè. Bây giờ các bạn hạ lửa nhỏ lại, vừa vừa thôi, không thôi là nó trào bọt á. Tiếp theo là mình cho hết 500ml nước cốt dừa vô nha. Mình cho cái nước cốt vô sau, vậy là giúp cho rau câu của mình nó béo ngon. Chứ còn các bạn cho vô từ đầu là nước cốt nó không có được béo đâu, nó sẽ bị giảm cái độ béo quá. Khuấy đều lên nữa là chín rồi. Rồi mình tắt bếp luôn. Rồi bây giờ sẽ cho 1/4 cái lượng rau câu đã nấu ở trong nồi vào cà phê. Và 1/4 vào cái lớp lá dứa. Còn lại lớp màu trắng là 1/2 ha. Cho hết một túi sữa tươi 220ml vô. Sữa tươi không đường thì mình thấy nó sẽ thơm và nó béo ngon hơn cái loại có đường. Các bạn thích hiểu loại nào thì mình dùng loại đó. Khuấy đều lên. Cái lớp này là lớp màu trắng, mình sẽ dùng gấp đôi. Rồi bắt lên trên bếp mình cũng khuấy sơ lại một cái nữa. Cho cái phần sữa mà mình đổ vô sau cho nó nóng lại một chút ha. Được rồi, tắt bếp luôn. Màu cà phê cũng vậy luôn, các bạn cũng vẫn bắt lên trên bếp mình khuấy lại một cái. Để nó nóng thì mình đổ nó không có tách lớp. Màu xanh lá dứa nè. Khi mà nấu lên nó sẽ hơi lợn cợn chút, các bạn tắt bếp đi, khuấy đều là nó mịn lại à. Hôm nay thì mình dùng đây là cái khuôn có hoa văn. Khuôn này thì các bạn mua ở trong kênh mình có bán luôn ha. Khuôn bánh lăng có hoa văn. Đây là cái khuôn bánh lăng thường. Dùng cái loại nào cũng được, có bông thì nó đẹp hơn. Một lớp đầu tiên mình sẽ dùng lá dứa nha. Lớp ở bên dưới mình gót cho nó hơi dày một chút cho cái bông nó đẹp. Có thể là làm cái lớp cà phê luôn. Tùy thích một lớp lá dứa hoặc là một lớp cà phê. Nhưng mà cái lớp màu trắng các bạn đừng có để ở bên dưới, nó sẽ không đẹp đâu. Rồi mình chờ yên cho nó đặc lại. Khi mà các bạn thấy nó đặc vậy nè, nó đặc cái lớp mặt là mình gót cái lớp kế lên được rồi. Đừng có để lâu quá, nó sẽ tách lớp. Và nếu mà nó chưa đặc là một chút nữa nó sẽ hòa vào nhau luôn. Nên là có cái quạt các bạn để cái quạt vô cho nó nhanh đặc cái lớp ở trên mặt. Lớp kế là mình làm cái lớp màu trắng sữa nước cốt dừa. Các bạn cũng gót một lớp mỏng thôi. Nó đặc luôn ha, rồi cái mình hãy cho tiếp lớp kế lên nữa. Mình xen kẽ nha, cứ một lớp cà phê, một lớp trắng. Tiếp theo là một lớp lá dứa, một lớp trắng. Màu trắng hoặc là các màu còn lại nếu mà nó có đặc, các bạn bắt lên trên bếp mình giữ ấm lửa nhỏ. Sau đó thì mình hãy gót vô tiếp nha. Chứ mà nó đặc cái lớp này mình làm nó giòn nên nó cũng nhanh đặc lắm.
gót vô một lớp ở bên trên nữa. Mình làm sẵn xong vậy nè, bây giờ cứ để yên chờ cho nó nguội, sau đó là nó đặc ngon à. Có thể để vào tủ lạnh á. Những cái lớp này nó đặc lại á, là nó mới giòn ngon, còn nó còn nóng nó sẽ hơi mềm. Mình để tủ lạnh ngăn mát vài tiếng á, thì nó sẽ tăng thêm cái độ giòn ngon cho rau câu. Mình đổ xen kẽ những cái lớp nên nhìn rất là hấp dẫn luôn ha. Có cái hoa văn nữa. Đây, nhìn cái khuôn rau câu bắt mắt. Các lớp đều nhau nè. Làm ở trong cái hũ vậy thì cũng tiện lắm các bạn, mình đậy nắp lại á. Cái khi nào ăn á, các bạn chỉ cần lấy ra mình múc ăn à. Nó cũng ngon. Còn nếu mà không có thích đổ trong những cái hũ nhỏ nhỏ mắc công á, thì các bạn mới làm ở trong cái khuôn lớn luôn. Rồi cái mình cắt sẵn cho vào trong hộp các tủ lạnh ngăn mát. Thì mình ăn được khoảng 1 tuần lễ đến 10 ngày nha, không có bị hư gì đâu. Vẫn giòn ngon và thơm phức à. Mình làm cái nước lá dứa thì các bạn lắng ở trong tủ lạnh 1 đêm đi, nó sẽ có màu đẹp và chắc cái nước trong ở trên bỏ đi nó sẽ không có bị đắng. Cà phê cũng ngon nữa. Cái món này á, nhà có tiệc hoặc là mình làm ăn chơi cũng được nữa. Làm sẵn để tủ lạnh, bảo quản được lâu mà ăn lại tốt nữa. Mát lạnh cơ thể vào những cái ngày nắng nóng vậy nè. Trưa trưa nắng các bạn cứ lấy ra mình ăn ha. Vừa ngon vừa mát, ngọt, thơm nè. Có thêm độ béo từ nước cốt dừa và sữa tươi nữa, nên là cái món rau câu của mình rất là hấp dẫn. Các lớp không hề bị tách và nó đều nhau. Cái lớp này nếu mà các bạn muốn cho nó đều hơn nữa thì có thể dùng cái muỗng bằng nhau để mình múc mình cót vô ha. Hoặc là cứ làm vậy cũng không sao, mình thấy cái lớp này nó cũng xê xích chút xíu à. Đặc biệt là nó giòn ngon, độ ngọt và độ béo nhiều là rau câu nó hấp dẫn à. Đây rất là giòn. Cái bông, cái khuôn này mình thấy làm đẹp quá. Và cái rau câu rất là đẹp, giòn rụm, không bị tách lớp. Dù là các bạn đổ khuôn lớn hay là khuôn nhỏ, cứ canh cái lớp nó vừa đặt là mình cho tiếp cái lớp kế lên thì nó sẽ không bao giờ bị tách lớp đâu. Và nó cũng không có bị ra nước nữa. Cứ giữ ấm ở trên bếp, rau câu nó càng ấm nóng thì khi các bạn đổ vào cái lớp nó sẽ không có tách. Và nó nóng nó chảy, nó không bị đặc, rất là dễ làm. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và mua thêm các sản phẩm ở trong cửa hàng kênh của mình ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.